Thế giới sẽ ra sao nếu một tập đoàn tỷ đô, nơi nắm trong tay những bộ não tài chính sạn sỏi nhất, lại tự nhiên chê tiền? Chắc hẳn ai chơi game của nhà Hoyoverse, từ Genshin Impact cho đến Honkai, Star Rail, cũng từng ít nhất một lần mang trong mình cái sự bức xúc này. Rằng là tại sao tạo hình nhân vật thì đẹp lung linh, cộng đồng thì gào thét hãy lấy tiền của tôi đi, mà cái công ty này một năm chỉ dò dọt ra được vài ba cái skin trang phục. Dưới phần bình luận video vừa qua, có rất nhiều bạn game thủ comment căng cực. Ví dụ như bạn Hoshino X đã phân tích rất gay gắt thế này. Theo thống kê thì số One, cá voi, người nạp nhiều, lấy cung mệnh 6 chỉ chiếm vài %. Trong khi người chơi Dolphin, cá heo, nạp tầm trung, sẵn sàng mua skin lại chiếm số đông. Nếu không có skin, họ không mua. Thế là Hoyo chẳng thu được gì cả. Nghe qua thấy hợp lý VKL luôn ấy chứ. Một cái quy luật đám đông tưởng chừng như không thể sai lệch. Mình bán áo giá rẻ cho 100 người thì chẳng ngon hơn bán cái xe sang cho một người sao. Nhưng mà các bạn ạ, trong thế giới tài chính và quản trị rủi ro của những cỗ máy hút máu gacha, trực giác thông thường của chúng ta thường sai bet. Vấn đề cốt lõi thực sự đang diễn ra ở đây hoàn toàn không nằm ở việc nhà phát hành chê tiền hay là do họ cạn kiệt ý tưởng sáng tạo, mà nó nằm ở một bài toán thao túng tâm lý và tối ưu hóa dòng tiền, thực dụng đến mức bạn sẽ phải dùng mình khi nhận ra. Sự thật là chúng ta đã luôn bị dắt mũi. Mình là Elena. Xin kính mời quý vị và các bạn hãy cùng mình phân tích nhé. Đầu tiên, phải lật lại cái móng của vấn đề. Một cái skin và một cái banner nhân vật, bản chất nó khác nhau thế nào? Nhiều bạn nghĩ làm bộ skin mới cho con ghệ trong game 3D có gì đâu, nó nhanh và sinh tiền tùm lum phải chứ? Nhầm to. Một cựu lập trình viên từng tiết lộ để nặn ra một nhân vật 3D tốn từ 150.000 đến hơn nửa triệu đô la. Và làm một cái skin hoàn hảo, không lỗi vật lý cũng ngốn tài nguyên và thời gian gần bằng chừng đó. Làm skin 3D là đập đi làm lại. Phải thiết kế lại khung xương, tính toán vật lý để vạt áo, rebang hạn chế bị lỗi chọc xuyên qua đùi hay tay nhân vật khi chiến đấu. Nhưng mấu chốt nằm ở thương mại. Skin là mua đứt bán đoạn, trả 30 đô, mang áo về xong, không hơn không kém. Còn banner nhân vật, nó là một cái nồi cám lợn, một gói sản phẩm phức hợp được vận hành bằng cơ chế xác suất, hay còn gọi là gacha. Nó là một cái máy hút tiền không có đáy. Một người chơi hệ One muốn quay lên cung mệnh 6 cộng vũ khí trấn, họ phải ném từ 1.000 đến 2.000 đô la chỉ trong vỏn vẹn 21 ngày. Doanh thu một banner cap có thể chạm mốc hơn 24 triệu đô la chỉ tính riêng trên điện thoại, trong khi một cái skin xuất sắc lắm cũng chỉ kiếm được vài triệu lẻ là kịch kim rồi. Nếu bạn là sếp tài chính của Hoyoverse, bạn sẽ bắt họ làm một sản phẩm sinh lời 1.000% như skin hay 10.000% như nhân vật mới với quỹ thời gian của nhân sự có hạn. Chi phí cơ hội ở đây là quá lớn. Đến đây, team đám đông chắc chắn sẽ nhảy dựng lên, nhưng mà lượng người chơi tầm trung, Dolphin, đông hơn đám nhà giàu, One, rất nhiều, tích tiểu thành đại chứ. Nghe thì cũng đúng thật, nhưng đây chính là lúc cái lập luận ảo tưởng đám đông bị vả mặt bởi dữ liệu khoa học. Trong nền kinh tế của game free to play, nó tuân theo cái định lý Pareto, nói cho dễ hiểu là 80% kết quả đầu ra đến từ 20% kết quả đầu vào. Nhóm cá voi, One, chỉ chiếm vỏn vẹn 1% đến 5% tổng số người chơi, nhưng nó gánh tới 70% đến 80% tổng doanh thu của toàn bộ dự án. Trong khi đó, nhóm cá heo, Dolphin tuy đông chiếm 20 đến 30%, nhưng lại bị giới hạn rạch ròi về khả năng thanh khoản. Đến đây, các bạn thử tự soi lại xem mình là cá heo hay cá voi. Nếu bạn chỉ nạp mỗi thẻ tháng thì đừng nghĩ mình là người đứng ngoài cuộc chơi. Thực tế, bạn chính là đối tượng tiềm năng nhất để họ tung ra các chiến lược bán skin, vì họ biết nhóm người chơi như bạn luôn có khả năng chi trả bền bỉ và ổn định nhất. Chúng ta thử làm một phép toán nhé. Để bù lại khoản tiền 2.000 đô la từ một ông cá voi quay C6, Hoyoverse phải dụ dỗ thành công 100 ông cá heo mua cái skin giá 20 đô. Tỷ lệ chuyển đổi 1/100 nghe có vẻ dễ đúng không? Nhưng mà không. Rào cản chí mạng ở đây chính là cái gọi là thị phần khả dụng, Total Addressable Market, viết tắt là TAM. Trong mấy game như Liên minh huyền thoại, ai thích skin nào cũng có thể cày tiền game múa tướng rồi mua skin. Nhưng trong game gacha thì khác. Giả sử Hoyo tung ra một cái váy dạ hội cực cháy cho nhân vật Navia, hay một bộ đồ bơi style mùa hè nóng bỏng cho Raiden Shogun, những nhân vật vốn đã sở hữu tỷ lệ thị giác cực kỳ táo bạo, bạn nghĩ doanh thu sẽ bùng nổ? Chưa chắc.
Tệp khách hàng tiềm năng lúc này sẽ chỉ giới hạn trong số những người đã có Navia hoặc nhân vật gốc. Thôi nào, bạn không có nhân vật gốc thì mua skin làm gì cho đỡ phí phải chứ? Nếu Hoyoverse không bán skin, họ sẽ không thu được gì từ nhóm cá heo nhỉ? Nhầm to. Cái trick lỏ của họ nằm ở chiến lược định giá. Muốn mua skin cao cấp, bạn phải dùng đá sáng thế, tiền nạp thẳng, chứ không dùng nguyên thạch, tiền cày cuốc được. Đã thế, họ còn bồi thêm một cú đâm tâm lý mang tên FOMO, hội chứng sợ bỏ lỡ, bằng trò giảm giá ảo. Một bộ skin mới ra mắt luôn được sale, ví dụ từ 1.680 xuống còn 1.350 đá sáng thế, ngay trong phiên bản đó để ép người chơi cá heo phải nạp tiền ngay lập tức. Nếu từ chối sức ép này, một người chơi tầm trung có thể tiếc đứt ruột khi phải bỏ ra 30 đô tiền mặt mua giá gốc sau đó. Nhưng họ lại bị thao túng để sẵn sàng ngoan ngoãn nạp thẻ tháng liên tục trong nửa năm để tích tiểu thành đại mua skin. Cấu trúc này không vắt kiệt bạn ngay tức khắc, mà nó tối đa hóa chỉ số duy trì người dùng. Bạn đăng nhập mỗi ngày, tạo ra một hệ sinh thái nhộn nhịp, và chính sự nhộn nhịp đó là môi trường để cá voi tiếp tục ném tiền tỷ vào game. Bạn đang trả góp bằng chính thời gian của mình đấy. Thế nhưng, tại sao một người hoàn toàn tỉnh táo lại sẵn sàng ném hàng ngàn đô la vào vòng quay may rủi, nhưng lại có kẻ bớt một thêm 2 khi mua một cái áo 30 đô? Xin thưa, đấy là hệ quả của hai thứ vũ khí tâm lý đáng sợ nhất, mối quan hệ tình cảm một chiều, parasocial và massage gacha. Thứ nhất, Hoyoverse bán những người đồng hành. Nhân vật mới đi kèm cốt truyện đẫm nước mắt, giọng lồng tiếng xịn sò ngọt xớt. Bạn quay gacha, não bộ tự lừa dối rằng mình đang đầu tư cảm xúc, chiêu mộ người thương. Còn cái skin, nó chỉ là thay cái áo. Nó thiếu đi chiều sâu tự sự. Nó không nâng cấp được cái gọi là tương tác tình cảm một chiều của bạn lên tầm cao mới. Và đây, cái thứ hai mới là đỉnh cao thao túng, hiệu ứng lồng ấp Skinner. Gacha là cờ bạc hợp pháp. Bạn ném 100 đô vào, ánh sáng lóe lên, tim đập thình thịch, tạch tạch rồi dí ra đèo, rồi đó sẽ là những câu sẽ có thể bạn thốt lên. Tâm lý ngụy biện chi phí chìm nổi lên, đâm lao phải theo lao, ném thêm 100 đô nữa. Nó kích thích tột độ. Ngược lại mua skin thì sao? Trả 30 đô nhận cái áo. Một sự minh bạch đến tẻ nhạt. Sự minh bạch này vô tình dập tắt yếu tố kích thích thần kinh. Đám cá voi chỉ sướng khi đốt tiền vào sự kịch tính thôi. Bán skin thay vì nhân vật là tự tay bóp chết cảm giác thỏa mãn cốt lõi của gacha. Thế nếu người chơi thèm thay đổi ngoại hình quá thì sao dân mod skin thì không nói nhé. Các bạn muốn diện mạo mới đừng lo, các pháp sư Trung Hoa lo được. Họ phát minh ra phiên bản thay thế. Thay vì bán cái áo mới cho dàn heng trong Honkai, Star Rail giá 30 đô, họ đập đi xây lại. Thêm hiệu ứng dòng nước vỡ òa, viết cốt truyện bi tráng, biến anh ta thành gian heng, ẩm nguyệt quân, nhân vật 5 sao mới. Họ kiểu vào vòng quay DM, từ món hàng 30 đô, họ ép bạn trả hàng ngàn đô. Còn gì tuyệt hơn. Đến đây, những ai tinh ý sẽ gân cổ lên cãi. Thế giải thích sao về game Red Zone Zero, Red? Nhân vật meta hot như Astra Zao hay Zenjue toàn có skin đấy thôi. Hiện tượng thì đúng, nhưng bạn lý giải sai bét nguyên nhân rồi. Việc ZZZ dám bán skin bạo tay hơn không phải vì Dolphin là số đông nuôi game, mà đây là một bài thử nghiệm AB quy mô tỷ đô. Đó là chưa kể ở góc độ thuần kỹ thuật, Genshin mang một khoản nợ kỹ thuật technical debt khá lớn với bộ engine cũ từ trước năm 2020. Can thiệp vào khung xương để làm váy áo bay lượn mà không xuyên thấu vật lý là cực kỳ tốn công. Trong khi đó, RedZZ mang hệ thống engine và đường ống sản xuất hiện đại hơn hẳn, giúp họ dễ dàng bung lụa thiết kế trang phục. Nhưng yếu tố tàn độc nhất nằm ở sự thao túng meta. Hãy nhìn cú lừa mang tên Astra Zao trong ZZZ. Cô nàng hỗ trợ hệ Ether này được phong là Beyond Broken, mạnh vượt quy định hệ thống. Ai cũng gào lên là phải có Astra Zao. Hệ quả toán học, tỷ lệ sở hữu Astra Zao tiệm cận 100%. Bất cứ ai muốn đánh ải khó đều phải móc hầu bao quay bằng được. Bạn tưởng bạn đang chơi game bằng kỹ năng à? Không, bạn đang chơi bằng cái kịch bản kinh tế mà họ đã viết sẵn cho bạn. Và bùm, ngay khoảnh khắc ai cũng có Astra Zao, rào cản tam bị phá vỡ. Hoyoverse tung đòn kết liễu, bộ skin Chandelier sang chảnh. Và nó chỉ được mua bằng tiền mặt, monochromes. Họ làm y hệt với Zenjue, Ellen, Nikon. Bạn nghĩ họ thương bạn à? Không.
Họ chỉ bán skin sau khi đã dùng sức mạnh meta ép bạn nôn tiền ra sở hữu nhân vật. Bước 1. Dùng gacha cào tiền bọn cá voi. Bước 2. Dùng skin vest Notsu cuối cùng của đám cá heo. Một sự phân mảnh thị trường sắc lẹm. Nhưng bức tranh nào cũng có mảng tối. Mô hình bòn rút cá voi này đang có dấu hiệu rạn nứt. Hãy nhìn đô thị Genshin Impact. Năm 2022 chạm đỉnh 1,9 tỷ đô. Năm 2023 tụt xuống 1,3 tỷ. Và 2024 rất thảm hại còn 710 triệu đô. Lần đầu tiên Genshin rớt đài dưới 1 tỷ đô. Tại sao? Vì lạm phát sức mạnh, power grab. Động lực nào để cá voi ném 2.000 đô vào nhân vật mới nếu nó không mạnh hơn con cũ? Kèm theo đó là sự mỏi mệt gacha và sức ép sinh tồn từ đối thủ cực mạnh như Wuthering Waves với cơ chế hào phóng hơn. Sự độc quyền bị đập vỡ, cá voi cũng bay màu. Và ngay tại cái thời khắc sinh tử này, khi doanh thu Genshin tuột dốc, cái lập luận bán skin cho Dolphin đột nhiên lại trở thành phao cứu sinh. Hoyoverse kích hoạt động cơ thứ hai, tung skin ào ạt vào ZZZ, đổ tiền vào cloud gaming, anime để thoát khỏi cái bóng hút máu gacha. Vậy bài học lớn nhất ở đây là gì? Sự thật lạnh lẽo nhất là Hoyoverse chưa bao giờ cần khoản tiền lẻ từ việc bán skin để sinh tồn. Và việc họ đột ngột ra mắt skin ngập tràn trong ZZZ không phải vì họ có tâm hay lắng nghe cộng đồng. Nó là một hồi chuông báo động đỏ. Nó báo hiệu rằng mỏ vàng gacha từ giới siêu giàu đã chạm trần. Trong những năm tháng hoàng kim, 1% cá voi đã gánh chi phí để chúng ta được chơi chùa. Nhưng giờ đây, để duy trì đế chế tỷ đô này, họ bắt đầu chuyển gánh nặng sang đôi vai của chính các bạn, những chú cá heo tầm trung. Họ tạo ra những nhân vật bắt buộc phải có, rồi nhẹ nhàng đặt một cái skin lộng lẫy ngay trước mắt lúc tâm lý phòng vệ của bạn yếu nhất. Bạn không mua trang phục vì họ chiều bạn. Bạn mua vì hệ thống AI của họ đã tính toán xong xuôi túi tiền của bạn rồi. Skin chưa bao giờ là tương lai của ngành game gacha. Nó chỉ là lưỡi dao cạo tinh vi nhất, sắc bén nhất, được tung ra ở phút chót để cạo nốt những đồng tiền cuối cùng của bạn trong một thị trường đang ngày càng khốc liệt mà thôi. Các bạn nghĩ sao về ván cờ thao túng kinh tế này? Đã bao giờ bạn ngậm ngùi quẹt thẻ mà không nhận ra mình đang bị dắt mũi chưa? Hãy để lại câu chuyện của riêng mình ở bên dưới phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bài bóc phốt tiếp theo của Elena.